Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Những hình ảnh này là tại Bùng Binh ngã 6 Cộng Hòa. Chỗ dãy nhà ngói đỏ phía trước là trường trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, là trường Beatrice ký xưa đó ạ. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ mời cô chú, anh chị, các bạn cùng đi dạo và thăm lại đường Nguyễn Thị Minh Khai, là đường Hồng Thập Tự cũ, đoạn từ đây đến đường Trương Định nha. Đường này cùng với đường Lê Văn Duyệt Sài Gòn và Nguyễn Trãi Chợ Lớn là ba con đường cái quan thời xưa. Đường này đi về phía Bắc, thẳng hướng kinh đô Huế. Nhà sách Nguyễn Thị Minh Khai, 249 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Nguyễn Cư Trinh, quận Nhất. Nhà sách Cá Chép, 223 Nguyễn Thị Minh Khai. Hội Chữ Thập Đỏ Thành phố Hồ Chí Minh, 201 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Nha khoa Minh Khai, lịch sự, hiện đại và uy tín. Mình thấy các cô chú anh chị ở hải ngoại về Sài Gòn hay đến đây tẩy trắng răng và làm răng sứ. Chỗ này là giao lộ Nguyễn Thị Minh Khai, Cống Quỳnh bên phải và Cao Thắng bên trái. Dãy nhà này là bệnh viện phụ sản Từ Dũ. Năm 1937, gia tộc của chú Quả, Hứa Bổn Hòa đã hiến mảnh đất này để xây Bảo Xanh Viện mang tên là Bảo Xanh Viện Đông Dương. Từ năm 1948 đến 1975 mang tên là Bảo Xanh Viện Từ Dũ. Khu khám theo yêu cầu này được xây mới và đưa vào hoạt động từ tháng 3 năm 2014. Đây là ngã ba Nguyễn Thị Minh Khai, Lương Hữu Khánh. Nha khoa Đại Nam chỗ này cũng khá lớn. Đây là hẻm 173 Nguyễn Thị Minh Khai. Chỗ có treo cờ ngũ sắc này là hẻm 153 Nguyễn Thị Minh Khai. Bản hiệu màu cam chỗ này là tiệm bánh mì có cái tên ngộ nghĩnh, bánh mì chim chạy. Giao lộ này là Nguyễn Thị Minh Khai, Tôn Thất Tùng, Bùi Chu cũ. Công ty giấy Khải Hoàn, 135-137 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Bến Thành, quận Nhất.
Chỗ này là rạp phim Olympic hồi xưa, giờ là Trung tâm Văn hóa Thành phố Hồ Chí Minh. Địa chỉ 97 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Tòa nhà có cửa kính chỗ này 10 năm trước có tên là tòa nhà Khang Thông, 67 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Đây là ngã tư Nguyễn Thị Minh Khai, Cách mạng tháng 8, Lê Văn Duyệt cũ. Khu vực này từng có viện Dục Nhi được xây dựng năm 1926. Đến thời Việt Nam Cộng Hòa là trụ sở Bộ Y tế và Hội Hồng Thập Tự. Hiện giờ là tòa nhà Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh. Địa chỉ 59 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Đây là công viên Tao Đàn. Mời các cô chú, anh chị và các bạn chuyển sang bên trái đường nhé. Chỗ này là ngã ba Nguyễn Thị Minh Khai, Nguyễn Thiện Thuật. Nhà sách Kinh tế 490B Nguyễn Thị Minh Khai, phường 2, quận 3. Trường Trung học cơ sở Thăng Long 482, 484 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3.
giao lộ Nguyễn Thị Minh Khai, Cống Quỳnh bên phải và Cao Thắng bên trái. Đây là chung cư cũ 450 Nguyễn Thị Minh Khai, có từ trước năm 75. Tòa nhà cao lớn này là tòa soạn báo Sài Gòn Giải Phóng, được xây mới rất khang trang, khánh thành vào năm 2017. Địa chỉ 438 Nguyễn Thị Minh Khai. Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SCC 418-420 Nguyễn Thị Minh Khai. Sát kế bên là ngã ba Nguyễn Thị Minh Khai, Nguyễn Thượng Hiền. Trường Mầm non 5 416 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Sáo Vàng 8 là quán lẩu bò 410A Nguyễn Thị Minh Khai. Tiệm karaoke Night 340 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Đây là chuỗi karaoke gia đình, giải trí lành mạnh. Con hẻm khang trang rộng lớn chỗ này là hẻm 306 Nguyễn Thị Minh Khai. Miếu Thánh Mẫu 284 Nguyễn Thị Minh Khai. Chùa Tòng Lâm 260 Nguyễn Thị Minh Khai, phường 6, quận 3. Đây là chùa Ni.
Khách sạn Giường Tao Đàn 220 Nguyễn Thị Minh Khai. Đây là ngã ba Nguyễn Thị Minh Khai, Bà Quyện Thanh Quan. Tòa nhà màu trắng chỗ này là phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hồ Chí Minh, nơi quản lý cấp đổi hộ chiếu. 196 Nguyễn Thị Minh Khai, phường 6, quận 3. Đến đây là đã đến đường Trương Định, cũng là hết hành trình ngày hôm nay rồi đó cô chú anh chị. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.